Nhạc Hoa nha. Bài này original là nhạc Quảng Đông, tiếng Tàu kêu là Nhất Chẳng Nên Bị Bất Sử. Tiếng Việt dịch là Trái Tim Lầm Lỡ. It's one of my favorite songs. Kiếm cái phiếm. Ở đây tại vì bà xã mình cũng là người Quảng, and then we have some friends cũng là người Quảng đang sitting there, so I cannot mess up. Hãy subscribe cho kênh Nhạc Hoa để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.